Bác ơi nhìn con trượt này. Nhìn nữa ở đây là bác ơi ở đây là cồn đúng không? Đúng rồi. Su. Yeah. Anh thử ngồi vào đây không? Có lắm. Ôi nhìn chị Sam trượt kìa. Cho lắm. Cho lắm mà. Anh thử ngồi vào đấy sao trượt? Anh ngồi vào trượt đi. Cứ cậy chúng ta đẩy hát. Nát đi. Đứng lên. Chúng ta đẩy giải hát rồi. Ui. Chúng ta đẩy giải hát rồi. Đâu nhỉ? Ôi trời. Khò khò thế nào, nhảy khò khò thế nào con? Em ngủ luôn.